Đây là một thứ tốn rất nhiều pin laptop của bạn. Các bạn có thấy cái này không? Cái widget này nó là một cái thứ cung cấp cho các bạn rất nhiều những cái thông tin về báo chí, thời tiết, đường xá, vân vân và mây mây. Nhìn thì cũng hay ho với cả hiện đại đúng không? Tuy nhiên thì nếu như bạn không phải là một người quá yêu thích cái việc đọc báo ấy, thì nó không thật sự quá cần thiết. Ngược lại thì nó là ngốn rất nhiều tài nguyên của bạn, từ bộ nhớ RAM cho đến đường truyền mạng, khi các thông tin của nó được đẩy vào và cập nhật liên tục. Và chắc chắn rồi, nó sẽ tốn pin. Không những thế thì có một số con máy đời cũ còn xảy ra hiện tượng giật lag hoặc là đơ cả máy luôn nếu có lỡ click chuột vào cái widget này. Vậy nên cách tốt nhất là hãy cút ngay cái thứ này đi bằng cách click chuột phải vào taskbar, chọn taskbar setting. Tại đây các bạn chỉ cần gạt cái công tắc widget từ on sang off và thế là xong. Nếu như cần xem thời tiết thì đã có điện thoại rồi chứ đâu cần phải. Thôi anh ơi, anh em dùng iPhone còn kêu rời vì widget làm hao pin đây. Bỏ đi. Nani?